Hà Nội có thể sẽ xuất hiện một công trình kiến trúc khiến cả thế giới phải ngước nhìn. Gọi là có thể vì nó chưa được xây và vẫn đang nằm trên giấy. Đây là một dự án của tương lai. Tòa tháp ở Hà Nội trong dự án này sẽ cao hơn tòa Gangnam, cao hơn cả tòa Landmark 81 tại thành phố Hồ Chí Minh và cũng không phải là một tháp đơn. Theo dự án đang được một liên danh doanh nghiệp đề xuất, ngay ở khu vực số 5, số 7 Đào Duy Anh có thể mọc lên một tổ hợp tháp đôi, nhấn mạnh ở đây là tháp đôi, cao tới 568 m, gồm 99 tầng nổi và 6 tầng hầm. Nếu được chấp thuận và xây dựng đúng theo quy mô công bố, tháp đôi Hà Nội sẽ vượt qua tháp đôi Petronas của Malaysia, qua đó trở thành tháp đôi cao nhất trên thế giới. Vậy là biểu tượng từng khiến cả Đông Nam Á tự hào suốt nhiều thập kỷ, có thể thôi, sẽ bị một công trình nằm giữa lòng Hà Nội vượt qua tới 100 m. Tất nhiên, từ một bản đề xuất đến ngày công trình thực sự hoàn thành là một hành trình rất dài, nhưng chỉ riêng quy mô của ý tưởng này cũng đủ cho thấy Hà Nội đang nuôi tham vọng tạo ra một biểu tượng kiến trúc hoàn toàn mới. Hãy nói chi tiết về công trình này. Công trình này có tên là Hà Nội Twin Tower 99, dịch ra là Tháp đôi Hà Nội 99, được đề xuất xây dựng tại số 5, số 7 Đào Duy Anh. Đây là khu vực hiện gắn với khách sạn Kim Liên và nằm ngay gần nút giao Đại Cổ Việt, Lê Duẩn, xã Đàn. Vị trí này nằm trong khu vực nội đô lâu đời, chỉ cách Hồ Hoàn Kiếm vài km, gần ga Hà Nội, công viên Thống Nhất và nhiều tuyến giao thông quan trọng. Theo thông tin được công bố, dự án được nghiên cứu trên khu đất rộng khoảng 3,5 ha, mật độ xây dựng dự kiến khoảng 35%, trong khi tổng diện tích sàn phần nổi có thể lên đến 880.000 m². Con số 880.000 m² là cực kỳ lớn. Nếu mỗi căn hộ trung bình rộng khoảng 80 m², diện tích sàn này tương đương diện tích của 11.000 căn hộ cộng lại. Dĩ nhiên là công trình này không chỉ có nhà ở mà còn có khách sạn, văn phòng, trung tâm thương mại, khu hội nghị và nhiều tiện ích khác, nhưng quy đổi như vậy cho dễ hình dung. Điểm đáng chú ý nhất của công trình tháp đôi Hà Nội 99 vẫn là chiều cao. Chiều cao là 99 tầng nổi và đo được từ chân cho đến đỉnh là 568 m nếu được hoàn thành đúng theo những ý tưởng ban đầu. Để so sánh, Landmark 81, tòa nhà tại thành phố Hồ Chí Minh cao nhất Việt Nam bây giờ, cao khoảng 461 m tính đến đỉnh kiến trúc. Như vậy, theo phương án đề xuất, tháp đôi Hà Nội 99 sẽ cao hơn Landmark 81 hơn 100 m. Và đây sẽ là tòa tháp đôi cao nhất thế giới nếu được hoàn thành đúng theo kế hoạch. Trên thế giới có nhiều tòa nhà cao hơn 568 m của tháp đôi Hà Nội. Tòa tháp Khalifa ở Dubai cao 828 m, Merdeka 118 tại Malaysia cao gần 679 m, tháp Thượng Hải cao hơn 632 m. Nhưng những công trình này lại là tháp đơn và cái tháp Hà Nội 99 ở đây là tháp đôi, tức là hai tòa nhà có chiều cao lớn, tạo thành một tổ hợp kiến trúc thống nhất. Và chính yếu tố tháp đôi này mới giúp dự án đặt mục tiêu vượt qua tháp đôi Petronas tại Malaysia để giành danh hiệu cặp tháp đôi cao nhất trên thế giới. Và ở chiều cao như vậy thì đôi mới vượt qua được kỷ lục thế giới chứ còn đơn thì chưa vượt qua được. Tháp đôi Petronas được hoàn thành vào cuối thập niên 1990. Trong nhiều năm, đây từng là công trình cao nhất thế giới và đến nay vẫn là một trong những biểu tượng nổi tiếng nhất của Malaysia. Nhắc đến Kuala Lumpur, rất nhiều người sẽ nghĩ ngay đến hai tòa tháp màu bạc nối với nhau bằng cây cầu ở trên không. Petronas không chỉ là một tòa nhà, nó đã trở thành hình ảnh đại diện cho sự trỗi dậy của nền kinh tế Malaysia. Và Hà Nội, Việt Nam dường như cũng muốn tạo ra một biểu tượng như vậy. Một công trình đủ cao để người khác phải ngước nhìn, đủ cao để xuất hiện trên mọi tấm bưu thiếp. Một công trình chỉ cần nhìn hình dáng cũng có thể nhận ra đó là Hà Nội. Và quan trọng hơn, một công trình có khả năng đưa tên thủ đô Hà Nội vào nhóm những thành phố sở hữu đường chân trời ấn tượng nhất châu Á. Tất nhiên, tháp đôi Hà Nội 99 không được đề xuất như hai tòa nhà văn phòng đơn thuần. Dự án được định hướng theo mô hình tất cả trong một. Bên trong tổ hợp dự kiến có trung tâm hội nghị quốc tế, trung tâm biểu diễn nghệ thuật, khách sạn 6 sao, văn phòng hạng A, trung tâm thương mại, căn hộ cao cấp và nhiều loại hình dịch vụ khác. Ý tưởng rất rõ ràng, một người có thể sống, làm việc, mua sắm, ăn uống, giải trí và tham dự hội nghị ngay trong cùng một tổ hợp. Mô hình này không mới trên thế giới. Những siêu dự án tại Dubai, Singapore, Thượng Hải hay Kuala Lumpur thường được thiết kế như một thành phố thu nhỏ theo chiều thẳng đứng. Phần dưới là trung tâm thương mại và không gian công cộng, phần giữa có thể là văn phòng, khách sạn, các tầng cao hơn thường được dành cho căn hộ sang trọng, nhà hàng và đài quan sát. Với độ cao 568 m từ những tầng trên cùng của tháp đôi Hà Nội 99, người ta có thể quan sát một vùng rất rộng của Hà Nội. Trong điều kiện thời tiết tốt, tầm nhìn có thể bao quát từ khu vực trung tâm cũ tới những khu đô thị mới ở phía Tây, phía Nam và thậm chí là bên kia sông Hồng.
Vậy thì xây một tòa tháp đôi như vậy tốn bao nhiêu tiền? Một công trình cao hơn 500m chắc chắn là không thể rẻ được. Tổng mức đầu tư được đề xuất cho tháp đôi Hà Nội 99 vào khoảng từ 3 đến 3,5 tỷ đô. Nếu quy đổi theo tỷ giá khoảng 26.000 đồng mỗi đô, số tiền này tương đương khoảng 78.000 đến 91.000 tỷ đồng. Đây là khoản vốn đủ để xây dựng nhiều tuyến đường, cây cầu hoặc hàng chục nghìn căn hộ thông thường. Theo thông tin mà doanh nghiệp đưa ra, nguồn vốn dự kiến đến từ vốn tự có và nguồn tài chính được thu xếp với các tổ chức tín dụng quốc tế, tức là vay của nước ngoài. Tuy nhiên, mức vốn hàng tỷ đô cũng cho thấy thử thách rất lớn của dự án. Một siêu tháp không chỉ cần tiền để xây phần thân, chủ đầu tư còn phải chi cho phần móng, tầng hầm, hệ thống chống rung, thang máy tốc độ cao, phòng cháy chữa cháy, hệ thống điện, nước, thông gió và hàng loạt công nghệ vận hành đặc biệt. Và càng xây cao thì chi phí trên mỗi mét vuông càng tăng mạnh. Một tòa nhà 20 tầng có thể sử dụng nhiều phương pháp xây dựng thông thường, nhưng khi công trình vượt 500m, mọi yếu tố đều phải được tính toán ở cấp độ hoàn toàn khác. Giờ hãy nói về độ khó của công trình. Ở độ cao hơn nửa km, gió không còn là chuyện nhỏ. Trên mặt đất, người đi bộ có thể chỉ cảm thấy gió nhẹ, nhưng ở độ cao vài trăm mét, tốc độ gió lớn hơn nhiều. Gió có thể khiến phần đỉnh tòa nhà dao động nhỏ là điều bình thường đối với các tòa nhà chọc trời. Vấn đề là các kỹ sư phải kiểm soát chuyển động ấy trong giới hạn an toàn và đủ dễ chịu để người bên trong không cảm thấy chóng mặt. Móng của công trình cũng là một bài toán lớn. Hai tòa tháp cao 568m tạo ra tải trọng khổng lồ lên nền đất. Trong khi đó, Hà Nội nằm trên khu vực đồng bằng sông Hồng, nơi địa chất có nhiều lớp trầm tích mềm. Các kỹ sư sẽ phải khoan khảo sát rất sâu, xác định khả năng chịu tải của từng lớp đất và thiết kế hệ thống cọc móng đặc biệt. Bởi vì chỉ một sai số nhỏ ở phần móng cũng có thể tạo ra hậu quả lớn khi công trình vươn lên hàng trăm mét. Thang máy cũng là một thách thức khác. Nếu sử dụng thang máy thông thường dừng ở quá nhiều tầng, việc đi từ mặt đất lên tầng 90 có thể mất rất nhiều thời gian. Các siêu tháp thường phải chia thành nhiều khu vực, sử dụng thang máy tốc độ cao và các tầng trung chuyển. Hệ thống thoát người khi xảy ra cháy cũng phức tạp hơn nhiều so với những tòa nhà thấp hơn. Không thể chỉ yêu cầu hàng chục nghìn người chạy bộ từ tầng 99 xuống. Công trình cần có các tầng lánh nạn, thang chống cháy, hệ thống tăng áp cầu thang và phương án cứu hộ chuyên biệt. Vì vậy, một siêu tháp thực chất là sự kết hợp của kiến trúc, địa chất, cơ khí, điện, công nghệ vật liệu và quản lý đô thị. Nó giống một cỗ máy khổng lồ dựng đứng hơn là một tòa nhà thông thường. Chúng ta đã nói về những phần màu hồng rồi, nhưng cái gì cũng có hai mặt của nó. Một siêu tháp luôn có hai mặt. Về mặt tích cực, công trình này tạo ra một trung tâm thương mại, tài chính và du lịch mới. Nó có thể thu hút doanh nghiệp quốc tế, khách du lịch, các sự kiện lớn và hàng chục nghìn lao động. Một đài quan sát trên cao hơn 500m cũng có thể trở thành điểm đến đặc biệt. Du khách tới Hà Nội không chỉ tham quan ở Hồ Hoàn Kiếm, Văn Miếu hay Hoàng thành Thăng Long, mà còn có thể ngắm toàn cảnh thành phố từ một trong những cặp tháp đôi cao nhất trên hành tinh. Dự án cũng có thể thúc đẩy công nghệ xây dựng trong nước, bởi vì để thực hiện công trình như vậy, doanh nghiệp Việt Nam phải làm việc với những đơn vị tư vấn kiến trúc kỹ thuật hàng đầu thế giới. Kinh nghiệm thu được có thể được áp dụng cho nhiều dự án khác. Nhưng áp lực cũng không hề nhỏ. Khu vực Đào Duy Anh hiện đã có mật độ giao thông cao. Nếu xuất hiện thêm hàng chục nghìn cư dân, nhân viên văn phòng, khách mua sắm và khách du lịch mỗi ngày, hạ tầng xung quanh cũng phải được nâng cấp tương ứng. Một công trình cao 568m chắc chắn cũng sẽ thay đổi đường chân trời của thành phố. Từ đây rất nhiều vị trí, người dân có thể nhìn thấy hai tòa tháp này nổi bật hơn tất cả công trình xung quanh. Do đó thiết kế của dự án không thể chỉ cần cao, nó phải đẹp, phù hợp với cảnh quan và tạo được bản sắc riêng cho Hà Nội. Nếu thiết kế tốt, đây sẽ là biểu tượng mới. Và nếu thiết kế thiếu tinh tế, công trình có nguy cơ trở thành một khối kiến trúc khổng lồ nhưng xa lạ với thủ đô. Cuối cùng phải nhấn mạnh, từ bản vẽ đến hiện thực còn rất xa. Điều quan trọng nhất cần nhắc lại là tháp đôi Hà Nội 99 hiện được biết đến qua đề xuất của liên danh nhà đầu tư. Đề xuất chưa đồng nghĩa với việc dự án chắc chắn được xây dựng. Trước khi có thể khởi công, dự án còn phải trải qua nhiều bước, nào là nghiên cứu quy hoạch, nào là đánh giá tác động giao thông, nào là thẩm định tài chính, nào là khảo sát địa chất, nào là đánh giá môi trường, nào là thiết kế kỹ thuật và hoàn thành các thủ tục pháp lý liên quan. Quy mô dự án càng lớn, quá trình thẩm định càng phức tạp. Trên thế giới từng có nhiều siêu dự án được công bố rất hoành tráng, nhưng sau đó phải giảm chiều cao, phải thay đổi thiết kế, trì hoãn nhiều năm hoặc thậm chí bị hủy bỏ do thiếu vốn hoặc là không đảm bảo hiệu quả kinh tế. Ngay cả khi được thông qua, một công trình 99 tầng với 6 tầng hầm cũng cần nhiều năm xây dựng. Trong thời gian ấy, thị trường bất động sản, chi phí vật liệu, lãi suất và nhu cầu văn phòng có thể sẽ thay đổi mạnh. Vì vậy, gọi tháp đôi Hà Nội 99 là tháp đôi cao nhất thế giới ở thời điểm hiện tại thì tất nhiên cần đi kèm với một điều kiện quan trọng, đó là nếu dự án được phê duyệt, triển khai và hoàn thành đúng theo phương án đề xuất. Cảm ơn
Bạn nghĩ gì về công trình này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Và nếu thấy thú vị hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.